Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ba mẹ phải làm thêm giờ. Buổi tối đặt hamburger cho tôi và em gái, nhưng người giao lại đưa cơm nguội. Người giao hàng không mặc đồng phục, trông còn rất bẩn. Tôi cảm thấy lạ, vội vàng đóng cửa và nhìn qua mắt mèo. Đèn ngoài hành lang tắt ngúm, nhưng người giao hàng vẫn chưa rời đi. Lúc đó, một tiếng cười rùng rợn vọng qua cánh cửa. Em gái đang nhìn qua mắt mèo à? Tôi hoảng loạn tột độ, không dám làm gì. Ra hiệu em gái đưa điện thoại cho tôi, nhưng em gái đã dùng hết pin điện thoại. Trong lúc lướt mạng từ trước, tôi suýt bật khóc vì lo lắng, đành giả vờ gọi cảnh sát. Tôi cố gắng giữ giọng nói không run rẩy, và khi người đàn ông ngoài cửa nghe thấy, hắn lập tức rời đi. Dù vậy, tôi vẫn chưa yên tâm, nên tiếp tục nhìn qua mắt mèo thêm lúc nữa. Sau khi chắc chắn hắn không quay lại, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi vội đi lấy sạc để sạc điện thoại, nhưng em gái lại buông lời mỉa mai. Có khi chủ đó chỉ giao nhầm hàng thôi. Đang phân vân không biết có nên đổi lại hay không, chị còn giả vờ gọi cảnh sát, làm chú ấy sợ chạy mất. Xã hội này lạnh lùng như vậy là tại những người như chị. Tôi liếc nhìn nó, bảo nó im lặng. Nếu không phải vì nó thì nguy hiểm lúc này đã không xảy ra. Mẹ đã dặn không mở cửa cho bất kỳ ai, còn dặn rằng đồ ăn sẽ được treo ngoài cửa, đợi người giao rời đi mới lấy vào. Vừa nãy tôi định giả giọng mẹ, bảo người giao hàng treo đồ lên và rời đi, nhưng em gái lại nhanh tay mở cửa. Khoảnh khắc cánh cửa bật mở, tôi cảm thấy điều chẳng lành. Người giao hàng đó trông rất dữ tợn, còn cố tình kéo mũ che thấp khuôn mặt. Ánh mắt hắn nhìn chúng tôi đầy đe dọa. Các em ở nhà một mình à? Là chị cả, tôi phải đứng ra bảo vệ gia đình. Không, ba em đang trong nhà vệ sinh. Nói xong, tôi cầm lấy đồ ăn và đóng sập cửa lại, khóa kỹ cửa ngay lập tức. May mắn không có chuyện gì xảy ra, nhưng khi nhìn hai hộp cơm nguội trong tay, lòng tôi lại dấy lên lo lắng. Đây không phải đồ ăn của chúng tôi, mẹ đặt cho chúng tôi hamburger cơ mà. Tôi cố nói bình thản rằng có lẽ giao nhầm thôi, tôi cũng hy vọng là vậy. Nhưng tiếng cười kỳ lạ bên ngoài cửa chỉ có thể nói rằng tôi và em gái đã bị để ý. Nếu không phải tôi nhanh trí, hậu quả sẽ khó lường. Nghĩ đến đây, toàn thân tôi toát mồ hôi lạnh. May mà hắn đã đi. Nhưng lúc này, tiếng gõ cửa lại vang lên. Lòng tôi lại thót lên lần nữa. Xin chào, đồ ăn đã treo ngoài cửa. Em gái tôi lại muốn mở cửa. Nó rất nôn nóng, cứ khăng khăng rằng đồ ăn bị giao nhầm. Tôi vội vàng đẩy nó ra và nhìn qua mắt mèo. Lần này là một nhân viên giao hàng bình thường, mặc đồng phục quen thuộc. Theo ghi chú trên đơn hàng, anh ta để đồ xong và rời đi. Em gái lại lên giọng trách móc tôi. Chị tham đồ ăn miễn phí, sao không trả lại đồ ăn giao nhầm cho người ta? Tôi tức đến phát điên. Nói xong, nó đẩy tôi ra, định mở cửa lấy đồ ngoài cửa. Tôi nắm chặt tay nó, ngăn lại. Em điên rồi à? Biết đâu chú xấu kia vẫn còn quanh đây. Em đã thấy nhân viên giao hàng nào mặc như vậy chưa? Và ai lại đặt hai hộp cơm trắng không có thức ăn? Em gái cãi lại. Chị nghĩ người nghèo không được gọi đồ ăn à? Hai hộp cơm thì sao chứ? Tôi cảm thấy tủi thân, quán không bao giờ làm vậy. Em không biết chút thưởng thức nào à? Thực ra cũng không trách em tôi được. Mẹ từ bé đã nuông chiều nó, nên ở nhà, nó đúng kiểu công chúa thực sự. Tôi lấy điện thoại xem, pin đã sạc được một ít. Lúc này, em gái lại định giật điện thoại. Tôi gạt tay nó ra. Nó tủi thân, khẽ nói, chị, em đói. Em muốn ăn gì đó. Tôi nhìn nó nghiêm túc nói. Vậy em phải nghe lời chị. Em gái ngẫm nghĩ một lúc rồi gật đầu. Nói đi, giờ làm sao? Tôi lướt qua danh bạ điện thoại, thấy tên chú hàng xóm hiện ngay đầu. Gần đây ba mẹ thường xuyên tăng ca, thỉnh thoảng nhờ chú đón chúng tôi tan học. Tôi lấy hết can đảm gọi cho chú hàng xóm. Chẳng bao lâu, chú ấy bắt máy. Là giọng chú ấy, sao thế? Các cháu ở nhà sợ à? Nghe giọng quen thuộc, nước mắt tôi trào ra như suối. Nhưng lý trí vẫn kịp kiểm soát tôi vào giây phút cuối. Chú ơi, hành lang tối quá, cháu không dám ra lấy đồ ăn, chú giúp cháu được không? Lý do này thật gượng gạo, hành lang có đèn cảm biến mà, sao lại tối được chứ? Nhưng chú hàng xóm không vạch trần tôi. Chú chỉ cười và nói, được rồi, điều này lại khiến tôi thấy áy náy. Tôi sợ làm liên lụy chú, nên vội vàng bổ sung, ngoài kia có thể có người xấu. Chú nhớ nhìn kỹ rồi hãy ra nhé. Chú hàng xóm cười lớn trước sự nghiêm túc của tôi. Được rồi, cô bé cảnh giác ghê nhỉ. Từ cảnh giác bỗng làm tôi cảnh tỉnh. Có gì đó không ổn với chú hàng xóm này. Điện thoại tôi dùng để gọi chú,
Rõ ràng là của mẹ. Sáng nay mẹ vừa đưa cho tôi. Sao chú lại biết ngay là tôi gọi? Con hỏi tôi có sợ không? Tôi ngần ngại một lúc rồi hỏi, chú ơi, sao chú biết người gọi là cháu? Đầu dây bên kia cười nhẹ, lần trước đón các cháu. Em gái cháu nói mà. Nó bảo nếu sợ thì gọi chú, thế nên chú để điện thoại mở suốt. Hóa ra là vậy, tôi suýt nữa thì hiểu lầm chú. Chú nghe ra tôi vẫn sợ nên bảo tôi tắt máy đi. Tôi cầm điện thoại, nhìn qua mắt mèo. Thấy cửa nhà chú mở ra, ánh sáng chiếu vào hành lang. Hành lang trống rỗng. Chú hàng xóm bước ra, nhìn xung quanh một lượt. Rồi chú đi đến trước cửa nhà tôi. Mẹ cháu đặt hamburger đây này, mau mở cửa đi, đói lắm rồi phải không? Tôi đáp dạ và mở hé cửa một chút. Chú hàng xóm lập tức thò đầu vào. Nhưng vì tôi dùng sức giữ cửa nên chú không vào được. Chú nhìn quanh bên trong, em gái cháu đâu? Các cháu ở nhà không sợ à? Tôi thấy chú như rất muốn vào nhà. Dù biết chú là người tốt, nhưng trong lòng tôi lại không muốn chú vào. Thấy tôi giữ cửa không nhúc nhích, chú bèn cười, khuya rồi. Các cháu khóa cửa sớm mà nghỉ ngơi, bố mẹ các cháu sắp về rồi. Tôi gật đầu nghiêm túc, nhận đồ ăn và cảm ơn, rồi đóng cửa. Tôi định tiếp tục nhìn qua mắt mèo, để tiễn chú về nhà. Nhưng lúc này em gái chạy tới, giật lấy túi đồ ăn từ tay tôi. Lon nước rơi xuống đất, văng tung tóe khắp nơi. Sự chú ý của tôi lập tức chuyển sang em gái, vì tôi biết mình sắp gặp rắc rối. Quả nhiên, nó khóc lóc ầm ĩ, định gọi điện cho mẹ để mách tội tôi. Em sẽ bảo với mẹ là chị cố tình làm đổ nước khiến em trượt ngã, còn làm bẩn váy của em. Tôi chỉ biết thở dài bất lực, thầm nghĩ đúng là đứa trẻ phiền phức. Em thật sự phiền quá, không còn cách nào khác, tôi đành dỗ dành nó. Đúng lúc này, tôi nghe thấy ngoài cửa có tiếng động lạ xào xạc. Tôi vội nhìn qua mắt mèo. Chú hàng xóm dường như đã về nhà. Cửa nhà chú đóng chặt. Đen cảm ứng chớp nháy vì tiếng động từ tầng dưới. Bên ngoài dường như không có gì bất thường. Tôi nghĩ có lẽ mình quá căng thẳng. Dọn dẹp xong, tôi quay lại phòng khách. Hamburger đã bị em gái phá nát. Nhìn chúng chẳng còn muốn ăn nữa. Lúc này, mẹ gọi điện tới. Em gái vội vàng chộp lấy máy. Các con không mở cửa cho người lạ chứ? Em gái liếc tôi một cái rồi đáp, dĩ nhiên là không. Chị đợi người đi rồi mới lấy hamburger. Giỏi lắm, đưa máy cho chị con nhé. Em gái quăng điện thoại cho tôi. Với vẻ mặt khó chịu, tôi vừa chào mẹ thì giọng mẹ đột ngột thay đổi, nghiêm trọng hơn. Cửa chính nhà mình bị lỗi, con biết mà đúng không? Thỉnh thoảng nó tự bật ra dù đã đóng kín. Con có khóa trái cửa không đấy? Nghe mẹ hỏi, tôi cảm thấy lạnh toát rồi. Khi nãy đóng cửa, em gái giằng đồ ăn khiến tôi quên khóa. Tôi vội vã đặt điện thoại xuống, chạy ra khu vực cửa chính. Cửa của Nhiên đã tự bật mở một khe nhỏ. Tôi sợ đến không dám thở, cẩn thận đưa tay định đóng cửa lại. Nhưng ngay khi tay tôi vừa chạm vào nắm cửa, cửa bỗng bị kéo mạnh ra. Nhớ lại lời mẹ nhắc nhở, tôi lập tức bước ra phía cửa. Cửa của Nhiên đã tự bật mở một khe nhỏ. Tôi căng thẳng đưa tay định khép cửa lại. Nhưng ngay giây tiếp theo, một lực mạnh kéo tôi bật ngược lại, suýt nữa ngã nhào ra sàn. Tôi tuyệt vọng nhìn cánh cửa mở toang và một gương mặt đầy sẹo thò qua khe cửa. Không có thời gian để do dự, khát vọng sống lúc này cao hơn tất cả. Trong cơn hoảng loạn, tôi buông tay khỏi nắm cửa, cố gắng chạy thật nhanh về phía phòng khách. Em gái cầm điện thoại đứng đó, sợ đến ngây người. Tôi kéo mạnh nó lại gần. Cả hai chạy thẳng vào phòng ngủ chính, khóa trái cửa phòng ngủ lại. Mẹ vẫn đang hét lên trong điện thoại, hỏi liên tục xem chuyện gì đang xảy ra. Tôi sắp phát điên, cảm giác sắp sụp đổ. Cánh cửa phòng ngủ lúc này bị đập mạnh, trông như sẽ không trụ được lâu. Không còn cách nào khác, tôi cố đẩy chiếc bàn trang điểm của mẹ, nhưng sức tôi quá nhỏ để đẩy nổi nó. Tôi vỗ nhẹ vào vai em gái, kéo nó tỉnh lại, rồi cả hai cùng hợp sức đẩy bàn trang điểm chặn cửa. Chúng tôi dồn hết sức lực, đẩy chiếc bàn gỗ nặng nề chắn trước cửa. Vừa kịp lúc, tiếng đập cửa từ bên ngoài ngày càng mạnh hơn. Âm thanh vang dội khắp phòng, mẹ vẫn chưa tắt điện thoại, tiếp tục nói không ngừng. Tôi bảo em gái tắt máy và để chế độ im lặng, như vậy chúng tôi có thể nghe được bên ngoài. Cuối cùng căn phòng cũng tạm yên lặng. Nhìn qua gương bàn trang điểm, tôi thấy khuôn mặt sợ hãi của mình. Chiếc bàn trang điểm của mẹ có vẻ sắp không chịu nổi nữa. Tôi bỗng nghĩ ra, mẹ trồng rất nhiều cây trên ban công. Thân hình chúng tôi nhỏ gọn,
vừa đủ để trốn sau những chậu cây. Tôi kéo em gái ra ban công. Chúng tôi trốn sau chậu cây trầu bà lớn. Sau khi chắc chắn đã ẩn nấp kỹ, tôi nghe thấy tiếng kính vỡ từ trong phòng. Chắc chắn kẻ kia sẽ nhanh chóng phát hiện ra ban công. Đúng lúc này, điện thoại trên tay em gái đột ngột đổ chuông. Tiếng chuông điện thoại vang lên giữa đêm yên tĩnh, chói tai đến kinh khủng. Em gái giật mình hoảng sợ làm rơi máy. Tôi vội với lấy để tắt đi. Nhưng em gái nhanh tay hơn, bấm nghe máy. Tiếng la hét mất kiểm soát của mẹ truyền qua điện thoại ngay lập tức. Mẹ lúc nào cũng vậy, hễ mọi thứ vượt ngoài tầm kiểm soát là mẹ sẽ trở nên hoảng loạn bất kể tình huống. Tôi vội vàng cúp máy. Nhưng tôi biết rõ, từ lúc tiếng chuông đầu tiên vang lên, mọi chuyện đã kết thúc. Chỉ cần kẻ mặt sẹo đó không ngốc, hắn sẽ biết ngay âm thanh phát ra từ ngoài ban công. Nhưng tôi đã quá lạc quan. Ngay lúc đó, những chiếc lá to của cây trầu bà bị vạch ra. Khuôn mặt đầy sẹo dài bỗng xuất hiện trước mắt chúng tôi. Sau đó, trước mắt tôi tối sầm lại. Tôi giật mình tỉnh dậy, mồ hôi đầm đìa đến hóa ra chỉ là một cơn ác mộng. Nhìn em gái vẫn nằm ngủ bên cạnh, tôi mới nhận ra mình đã ngủ quên trên ghế sofa. Hamburger trên bàn bị em gái phá hỏng không còn ra hình dạng gì. Chiếc điện thoại vẫn đang sạc bên cạnh. Mẹ cũng không hề gọi đến. Đã gần 10 giờ tối rồi, nhưng cả bố lẫn mẹ vẫn chưa về, cũng không gọi điện cho chúng tôi. Cơn ác mộng vừa qua vẫn còn in sâu trong đầu, khiến tôi vội vã đặt điện thoại về chế độ im lặng. Không yên tâm, tôi đứng dậy ra khu vực cửa chính xem thử. May mắn thay, lần này cửa không tự bật mở. Tôi vội khóa trái cửa lại. Khi đi vệ sinh, tôi tình cờ đi ngang cửa phòng ngủ chính, và sự tò mò khiến tôi liếc nhìn ra cửa ban công. Cửa ban công vẫn đóng, những chậu cây bên ngoài xanh tốt. Ánh mắt tôi dừng lại giữa những chiếc lá của cây trầu bà, và chỉ một cái nhìn thoáng qua khiến tôi lạnh người. Tim tôi đập loạn xạ trong lồng ngực. Tôi thấy giữa hai chậu cây đó xuất hiện một thứ tròn tròn. Thứ tròn tròn đó trông rất giống một cái đầu người. Chỉ một cái liếc qua, tim tôi lại càng đập nhanh hơn. Nhìn kỹ hơn, thứ đó vẫn trông giống hệt một cái đầu. Khoảnh khắc chắc chắn điều đó, tôi cảm thấy việc thở trở nên khó khăn. Chưa tỉnh khỏi giấc mơ, nhưng cửa chính đã được tôi khóa chặt. Nếu làm kinh động đến người đó, tôi và em gái chắc chắn không chạy thoát. Tôi giả vờ như không nhìn thấy gì, bước thẳng vào bếp, cầm một con dao quay lại ghế sofa, cố gọi em gái tỉnh dậy. Em gái bực mình hỏi tôi có chuyện gì, nhưng chưa kịp trả lời, nó đã nhìn thấy con dao trong tay tôi. Như một con mèo bị kích động, nó hét lên thất thanh. Giữa đêm chị cầm dao làm gì vậy? Lòng tôi lạnh toát, vội quay về phía ban công. Cái đầu đó vẫn nằm yên, không nhúc nhích. Trong khi tôi đang quan sát ban công, em gái nhảy khỏi ghế sofa, định bật đèn sáng. Tôi vội nắm lấy tay nó, nói không được bật đèn. Nhưng nó bực bội hất tay tôi ra, rồi nhanh tay bật công tắc. Căn phòng bỗng sáng rực lên, chiếu rõ ràng thứ tròn tròn ở ban công. Tôi bỗng nhận ra, đằng sau cây trầu bà không phải là đầu người, mà là một quả bóng bay. Tôi thở phào nhẹ nhõm, ngồi bệt xuống ghế sofa như quả bóng xì hơi. Tại sao bóng bay lại ở một chỗ như vậy chứ? Làm tôi sợ suốt cả thời gian qua. Nhưng rồi, tôi lại cảm thấy có điều không ổn. Nhà tôi làm gì có bóng bay chứ? Tôi nhìn kỹ quả bóng đó, cảm thấy nó rất quen thuộc. Đặc biệt là nụ cười trên quả bóng. Chẳng phải đây là quả bóng mà chú hàng xóm mua cho con gái mấy hôm trước sao? Mẹ từng nói bóng bay khí hydro rất nguy hiểm, nên không bao giờ mua nó. Ngày đó, khi về nhà, mẹ còn bảo chúng tôi tránh xa quả bóng bay mà chú hàng xóm cầm. Có lẽ em gái tôi đã thích quả bóng đó và lén xin chú hàng xóm. Tôi vô thức nhìn về phía em gái. Vì nó thường rất bướng bỉnh, em gái cũng thấy quả bóng, lại thấy tôi nhìn nó với ánh mắt nghi ngờ, nên cau mày hỏi, chị nhìn gì? Quả bóng này đâu phải em mang về. Nhưng ánh mắt của nó cứ lảng tránh. Đây rõ ràng là biểu hiện của sự chột dạ. Chưa kịp nói gì, điện thoại bất ngờ sáng lên. Hiển thị cuộc gọi đến từ chú hàng xóm. Em gái nhanh tay giật lấy điện thoại, trả lời, chú ơi, cứ cháu với, chị cháu muốn đánh cháu. Tôi định giật lại điện thoại, nhưng em đã vừa nói vừa chạy ra cửa. Chị cầm dao gì cháu? Chị ấy điên rồi, cháu sợ lắm. Nói xong, em cúp máy rồi lao ra mở cửa. Tôi cố ngăn em lại nhưng sức đã cạn kiệt. Em nhanh chóng mở toang cửa, chạy ra ngoài. Tôi chỉ kịp giữ lại chiếc điện thoại trong tay. Khi em mở cửa, tôi thấy hành lang có một bóng người. Ánh đèn quá yếu nên tôi không nhìn rõ mặt. Đó là một người đàn ông cao to, vạm vỡ. Có phải là chú hàng xóm không? Tôi định kéo em gái lại, nhưng em không cho tôi cơ hội, đóng sầm cửa trước mặt tôi.
Chắc chắn là em đã bị tiếng khóc của mình và cuộc gọi với chú làm hoảng loạn. Em gái tôi lao ra hành lang rồi đóng sầm cửa lại. Tôi bị kẹt ở bên trong tay chỉ có chiếc điện thoại. Tôi nhìn qua mắt mèo, bóng dáng của người đàn ông vẫn đứng bất động ở hành lang. Người đó cúi đầu nhìn em gái tôi. Tôi không thể nghe rõ họ nói gì, nhưng cảm giác bất an càng ngày càng lớn. Tôi cố vặn nắm đấm cửa để mở ra, nhưng dường như nó bị khóa từ bên ngoài. Tim tôi đập loạn nhịp, hoảng hốt đến nghẹt thở. Người đàn ông bắt đầu cúi xuống nói chuyện. Ngay sau đó, cánh cửa chính nhà tôi đột ngột bật mở với tiếng cạch. Khi tôi kịp phản ứng lại, cơ thể như hành động theo bản năng. Tôi đã đóng cửa và khóa trái từ bên trong. Bên ngoài im phăng phắc, không có chút âm thanh nào lọt vào. Em gái làm sao vậy? Tôi nhìn qua mắt mèo ra bên ngoài, chỉ thấy bóng tối dày đặc bao phủ. Không có gì để nhìn thấy cả. Một âm thanh lớn như vậy vừa nãy, không thể nào mà đèn cảm biến lại không bật sáng. Và điều xảy ra sau đó khiến tôi rợn tóc gáy.